Chắc hẳn ở đây ai cũng muốn tạo một cái khối gì đó và các bạn không biết được đường để tạo khối. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn biết những khái niệm tạo khối cơ bản và theo ý kiến cá nhân của mình là hiệu quả. Mời các bạn xem. Và ba cái khái niệm đó chính là main frame, mặt đáy và chiều cao. Khi các bạn có thể thấy là mình chèn rất là nhiều hình về vấn đề đó, và ở đây có video của người khác luôn nè, bạn có thể xem. Nhắn tới anh Long cho em mượn vài hình đó, để em minh họa được không anh Long? Đừng đánh bản quyền em nha anh Long, của gunpla.